mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của mình. Thì bạn bè, những cái người bản xứ bên này á, thì hay hỏi mình tại sao mà lại qua Canada thay vì những nước khác. Thì lúc đầu mình hay trả lời là về cái education, là về vấn đề học tập. Và sau khi ở bên này khoảng hơn nửa năm thì mình mới nhận ra rằng là Canada không chỉ tốt về cái giáo dục của nó mà còn về những cái mặt khác nữa. Thì mọi người biết những cái điều đó là cái gì thì hãy xem video này nhé. Lý do đầu tiên đó chính là về education, là về vấn đề giáo dục. Đó cũng là lý do đầu tiên tại sao mà mình lại muốn qua bên Canada thay vì những nước khác. Tại vì học phí những cái trường bên này thì nó cũng tầm ngang ngang với nhau, không phải có trường nào mắc thiệt là mắc mà không có trường nào rẻ thiệt là rẻ. Thì một năm học ở bên này trường nào cũng khoảng tầm 14-15 ngàn cho tới khoảng 20.000 đô một năm. Thì theo cảm nhận, theo cá nhân của mình đó nha, thì cái giá đó thì nó rất là ok so với những nước như là Mỹ hay là Úc. Những cái trường cao đẳng thì giá nó rất là ok, nói chung là chung chung á. Còn những cái trường mà đại học đồ thì học phí nó là cao, một năm 30 mấy ngàn là chuyện bình thường. Nhưng mà bên Canada bên này á, mình có những người bạn mà người ta học đại học ở bên này á, thì nó cũng không có cao lắm, nó cũng chỉ tầm khoảng 20 ngàn một năm thôi. Thì cái giá rất là ok. Khi mà bây giờ thì mình đang học cao đẳng, nhưng mà nếu như mà mình muốn sau 2 năm mình học cao đẳng xong mình muốn transfer lên cái đại học thì mình vẫn có thể, nghĩa là mình tiết kiệm được mấy ngàn. Nhưng mà đại học bên này cũng không mắc nên tại sao lại không. Mình đi đến trường thì thầy cô rất là hòa đồng. Thầy cô lúc nào dạy cũng dạy rất là nhiệt tình luôn á. Mà nói tới đâu thì nói xong khoảng một phần nữa đó thì sẽ hỏi mình là mày có hiểu hay không, mày có câu hỏi gì không, hỏi liền. Nếu như mà giáo viên sai nha, mà bạn nhắc được cái điểm giáo viên sai mà bạn hỏi được cái điểm đó đó, là giáo viên càng thích bạn nữa. Mình thì mình ít có hỏi, tại mình cũng đâu giỏi tới nỗi mà để có thể hỏi được những cái câu cao siêu. Nhưng mà giáo viên sai thì mình hay nhắc, nhưng mà mình nhắc cái người ta lại cười, người ta nói trời ơi, tại vì tao mắc dạy cho tụi mày quá. Không phải mắc dạy, nghĩa là tao nhập tâm tao dạy cho tụi mày quá nên tao ghi lộn, ghi sai cái đó đó. Còn ở Việt Nam, nếu nói như vậy thì chê Việt Nam quá. Nhưng mà hồi đó mình đi học á, thì tính của mình á thì thích, nghĩa là thầy cô sai cái gì thì mình hay nói. Nhưng mà ba mẹ mình á thì rất là sợ, tại vì sợ nếu như mình nói như vậy thì mình sẽ bị thầy cô đì, nên ba mẹ mình sợ lắm. Nhưng mà mình thì không, sai thì phải nói, mắc mớ gì phải sợ đó. Mình rất là thẳng tính như vậy tới thầy cô như vậy luôn. Thì hồi đó, nhưng mà tại vì mình không biết hồi đó mình có bị đì không nữa, mình cũng không biết nữa. Nhưng mà thầy cô sai cái gì thì mình cứ nói. Nhưng mà bên này á, ở Việt Nam có thể nói thầy cô không đì, nhưng mà thầy cô không có vui khi mà mình nói thầy cô sai như vậy. Còn bên này mình mà nói thầy cô sai, thầy cô lại càng thích mình nữa. Tại vì mày tập trung, mày ngồi học, mày tập trung, mày nghe tao nói, mày mới biết là tao sai chỗ nào. Rồi hỏi nha, thầy cô mình mà có người nào hỏi nha, trời là người ta mừng lắm. Mình chỉ còn mình đem tập lên hỏi, mà mình hỏi mấy câu nào mà hơi khó một tí á, là thầy cô hay giảng nhiệt tình lắm luôn. Rồi thầy, nghĩa là bên này nó hay có mấy cái office hours, thì cái giờ, nghĩa là một tuần mấy người mà giáo sư á, thì mấy thầy cô á, thì người ta sẽ có cái văn phòng của người ta. Rồi cái giờ đó thì mình không hiểu cái gì á, thì mình vào mình hỏi này kia. Mình thấy cái đó rất là hay á. Tại vì mình đâu thể trong lớp cái thời gian trong vòng khoảng 2 tiếng đồng hồ, mình đâu thể nào mà có thể học hết đâu. Mà cái bên này học nhiều lắm, nhằm khi một buổi học có thể học hết cả một chapter. Một tuần học là học hết một chapter. Nếu như chapter đó dài, nếu như chapter ngắn là trong vòng một buổi có thể học hết. Trong một buổi học 2 tiếng đồng hồ làm sao mình có thể giống như là hiểu được hết tất cả những cái khối lượng kiến thức lớn như vậy. Thì đó là những cái thời gian mà mình có thể đi lại hỏi thầy cô này kia. Mình cũng đi hỏi một vài lần, thì nói chung là thầy cô cũng rất là nhiệt tình để đáp cho mình, nên mình cũng rất là thích những cái đó. Thì cái đầu tiên là về giáo dục ha. Xong rồi cái thứ hai mình thích là về thời tiết bên này. Không, khí hậu mới đúng. Mình nhớ lúc mà mình trước khi mình qua bên đây, mình có đem theo một cái khẩu trang. Ở bên Việt Nam thì đâu có ai ra ngoài đường mà không mang khẩu trang y tế đâu.
phải công nhận là khoảng hầu như 100% người, chỉ có thể là đàn ông á, nghĩa là con trai thì một số người vẫn mang nhưng một số người thì không thôi. Nhưng mà ra ngoài đường ở Việt Nam lúc nào cũng bụi, đặc biệt là những thành phố lớn như là Sài Gòn. Hồi đó mình học ở 1 năm ở Sài Gòn thì lúc nào ra ngoài đường mình cũng phải bịt ít nhất là 2 cái khẩu trang. Một cái khẩu trang y tế với một cái khẩu trang vải bự thiệt là bự như vậy nè. Ra ngoài đường là chùm kín mít hết. Nên mình không biết bên này như thế nào, nhưng mà mình có đem một cái khẩu trang thì mình bỏ vào trong cái ba lô của mình để có gì mình qua bên này mình mang. Nhưng mà từ lúc mà mình mang nó qua bên này tới bây giờ mình bỏ luôn khẩu trang đó, là tại vì mình không sử dụng tới. Ở bên này khí hậu phải nói là cực kỳ trong lành thì không phải, nhưng mà nói chung là để cho mọi người ra ngoài đường mà không phải mang khẩu trang đó là chuyện bình thường. Bên này không ai mang khẩu trang hết trơn, chỉ khi nào mọi người bị bệnh mọi người mới mang khẩu trang là người ta biết là mọi người bị bệnh á, chứ không phải là mang khẩu trang á như bên mình. Thì đó, mình rất là thích cái khí hậu bên này. Nói chung là nó không có bị ô nhiễm á. Trời, hồi đó mình ở Sài Gòn, tới lúc mà mình ở Sài Gòn xong bây giờ mình qua bên này thì mình thấy trời giống như là khác một trời một vực gì á. Nên mình rất là thích qua bên này, mình thích tận hưởng và thiên nhiên hơn. Tại vì bên này á là cây cối này kia nhiều lắm. Ở phía sau nhà mình là như một cái khu rừng vậy đó. Buổi sáng mở cửa ra là mọi người sắp như tận hưởng được không khí trời mát mẻ trong lành đồ á. Mặc dù nó hơi lạnh nhưng mà mình đi ra khoảng chừng 2-3 phút xong rồi mình đi vào nhà, nhưng mà mình cảm giác là mình thoải mái tinh thần của mình. Đó là cái thứ hai. Cái thứ ba mình thích về Canada nữa đó chính là về cái transportation, là về cái phương tiện. Ở bên này phương tiện công cộng rất là nhiều, là lúc nào cũng có, chứ như ở Việt Nam mình á, thì chỉ có bus thôi, chỉ có xe bus với là phương tiện công cộng này kia thôi. Ở lúc nào mọi người cũng xe gắn máy, xe hơi này kia hết. Nhưng mà ở bên này á, thì phương tiện công cộng không à. Mình đi từ nhà của mình đi ra tới trường thì mình chỉ cần bắt một chuyến bus là mình đi được thôi. Bên này không chỉ có bus mà còn có tàu điện nữa. Bên này có 2 loại, một cái là ở Subway là ở dưới, còn một cái Skytrain là ở trên. Thì mọi người coi trong những cái clip trước của mình á thì đã thấy được là cái Skytrain nó chạy ở trên gì nè, thì nó tàu điện. Thì nói chung là mọi người ở bên này đi làm, mặc dù có đi ra sân bay đi chăng nữa thì mọi người vẫn đi những cái phương tiện công cộng. Bên này nó có rất là nhiều tuyến, thì mọi người đi những cái tuyến nào mà có thể ra sân bay được á thì mọi người lên tàu, mọi người sẽ thấy vali khắp mọi nơi luôn. Nghĩa là người ta không phải là lúc nào cũng đi xe á, thì người ta hay đi phương tiện công cộng lắm. Bên này người ta đi làm người ta cũng đi phương tiện công cộng nữa thay vì đi xe hơi. Thì mình thấy cái đó là cái cách bảo vệ môi trường tốt hơn, lại cũng tiết kiệm nữa. Và cái thứ tư mình thích nữa đó chính là con người bên này. Mọi người bên này rất là hòa đồng luôn á. Lúc đầu thì mình còn hơi ngại, nhưng mà từ từ nó cũng giống như là từ từ cái nó ăn sâu trong người mình vậy á. Lúc trước mình đi ra ngoài đường buổi sáng rồi mình đi bộ rồi chuẩn bị đi học á, thì mình gặp mấy cái người lớn tuổi, người ta hay dắt con chó đi á, cái người ta cũng good morning mình. Thế là lúc đầu thì mình chỉ cười, mình nghĩ là mình kiểu ngại thì mình chỉ nói lên thôi, mình cũng chỉ chào lại người ta thôi. Nhưng mà bây giờ mình đi ra ngoài đường á, mình thấy người ta mình cũng bắt đầu mình chào trước á. Nó giống như là cái điều bình thường ở bên này vậy, mọi người chào nhau không quen biết gì hết, chào nhau đó cũng là một chuyện bình thường. Sáng ra ngoài đường cứ gặp ai cũng là good morning, cũng chào. Mình đi lên xe buýt mình cũng chào, mình cũng good morning với cái người tài xế. Rồi mình lên, không phải là buổi sáng thì mình good morning, còn không thì mình cứ lên mình hi, xong rồi mình say thank you với cái người tài xế đó. Mình thấy bên này á, con người bên này rất là dễ thương luôn á. Tới lúc mình nhớ có một lần mình đi làm, thì mình đi làm cầm cái bảng, mình thường mấy cái bảng quảng cáo á, mình làm cái đó làm thêm cuối tuần. Thì hôm đó là trời mưa tầm tã luôn. Và mình cầm cái bảng đó thì lạnh, mình phải cầm đứng ngoài trời trong vòng 5 tiếng đồng hồ. Thì có một cái cô kia, cổ đi ngang qua với con của cổ dẫn con bé đi, cổ đi hút mình rồi, xong rồi cổ quay ngược lại, cổ hỏi là là mày đang làm ở đây đó hả? Trời, mình thấy như là người ta như là thấy
trời đang mưa mà mình phải đứng ở đó mình làm, xong rồi bả cũng good luck mình, rồi bả cũng nói này kia. Mình cảm giác trời giống như là người ta không biết mình là ai kìa, nhưng mà người ta cũng như là người ta cũng quan tâm, người ta cũng hỏi han mình. Nó tự nhiên mình cảm giác là tự nhiên cảm thấy ấm lòng á, tại người ta thân thiện quá mức như vậy á. Nên mình cảm giác mình qua bên này mình học được những cái điều rất là tốt từ con người Canada bên này á. Thì trong những cái số liệu mà trên mạng mình nhớ là mình đã đọc đâu đó rồi á, thì nó là một trong những đất nước mà con người rất là thân thiện đó là Canada. Mọi người ai cũng thân thiện hết trơn, mình rất là thích. Cái điều cuối cùng mà mình rất là thích về Canada đó chính là không có tiếng còi xe. Mình là một người rất là ghét tiếng còi xe. Mình không hiểu tại sao nữa. Trời ơi, mình ghét dã man luôn á. Hồi ở Việt Nam mình cũng chạy xe gắn máy được khoảng 1-2 năm vậy á. Nhưng mà cái lần mà mình nhấn cái tiếng còi xe chắc nó đếm được trên đầu ngón tay. Thật sự là vậy. Có những lúc mà mình muốn bấm cái còi xe mà mình tự nhiên mình quên, mình không biết là cái chuông nó nằm, nghĩa là cái còi nó nằm ở đâu á. Tại vì mình không có dùng nó thường xuyên, mình rất là ghét. Thà mình chạy chậm, mình thấy cái chuyện xảy ra trước mắt thì có thể là nếu như mình bóp kèn thì người ta tránh vô, nhưng mà thà mình chạy chậm một tí rồi để người ta chạy trước mình vậy sao. Chứ mình rất là ghét nghe cái tiếng còi xe. Mà ở Việt Nam hả, trời ơi, mỗi lần mà dừng đèn đỏ, mà đợi đèn đỏ, mấy người ở đằng sau á còn 4-5 giây nữa mới hết đèn đỏ, mà lúc nào cũng bóp kèn bắt mình chạy chứ. Nhưng mà mình vẫn không, đứng đó, ai muốn chạy thì chạy đi, chạy được thì chạy, tôi vẫn đứng ở đó. Người gì mà kỳ cục. mình rất là ghét cái tiếng còi xe. Mà bên này hả, mọi người thấy là tới cái giờ ở bên này cũng có kẹt xe nha, chứ không phải không có đâu nha. Bên này cái tầm giờ đi làm về khoảng 4-5 giờ kẹt xe dã man. Mình nhìn ở trên, mình đi Skytrain, mình đi tàu điện ở trên á, mình nhìn xuống dưới đường cái mình thầm cảm ơn, hên quá là mình đi Skytrain, chứ không nếu như mà mình đi xe thì không biết chừng nào mới về tới nhà. Mà thật sự là không nghe một tiếng kẹt xe nào hết. Mình đi với bạn của mình cũng đi bằng xe hơi, nhưng mà kẹt xe cỡ nào kẹt xe cũng không bao giờ nghe tiếng còi xe. Chừng nào tới đèn đỏ, chừng nào cái người phía trước đi thì người ta đi, chứ người ta không có bóp kèn bắt mình đi. Chỉ khi nào mà tới cái lượt của cái người kia đi mà người ta đo làm cái gì, người ta quên, người ta không đi thì người đằng sau mới bóp cái kèn cái để cho người đằng trước người ta biết, giống như cho tín hiệu vậy để người đằng trước người ta biết người ta đi. Chứ mặc dù kẹt xe cỡ nào cũng không nghe tiếng còi xe, nói chung là vẫn rất là im lặng. Chứ không phải như Việt Nam mình. Ở Việt Nam mình mà mỗi lần kẹt xe hả, chui cha mà ơi, nghe cái tiếng còi xe nghe muốn xỉu luôn nha. Mình thì bản thân mình rất là ghét tiếng còi xe, nên mình qua đây mình giống như mình tìm thấy được cuộc sống của mình vậy. Trời ơi, không có tiếng còi xe rất là hạnh phúc vậy á. Cái điều cuối cùng nữa mà mình thích về Canada nữa, đó là người ta lúc nào cũng nói lời cảm ơn và nói lời thank you. Thật sự là vậy. Cả một ngày mình không thể nào tính nổi là mình đã nói bao nhiêu lời cảm ơn, bao nhiêu lời xin lỗi luôn á. Mình đi làm, người ta đưa đồ cho mình thì mình cũng phải nói cảm ơn. Nghĩa là từ những cái hành động nhỏ nhặt nhất, giống như mình đi lên xe buýt thì mình tap cái thẻ vào, thì cái thẻ đó xong thì mình cũng phải nói là thank you với cái người driver. Tới lúc mà mình xuống xe rồi á thì mình cũng thank you với cái người driver lần nữa. Nghĩa là người ta đã chở mình đi. Nói chung là bên này mình cảm giác là cái lời nói cảm ơn với xin lỗi ăn sâu vào trong người ta từ một đứa con nít. Giống như là mình nghĩ là bên này ba mẹ người ta vậy là lúc nào cũng phải nói lời cảm ơn, cái lời xin lỗi á, là từ từ người ta giống như hình thành trong người ta luôn. Lúc nào cũng phải nói như vậy hết á. Chỉ cần đi ra ngoài đường đụng trúng một người thôi, mặc dù mình không có lỗi đi nữa, mình cũng phải say sorry. Là cái đó là giống như một cái điều rất là hiển nhiên. Cái điều mà nói xin lỗi cảm ơn là một cái điều rất là bình thường với bên này vậy á, là ai cũng phải nói như vậy hết á. Mình cảm giác rất là hay để cho người Việt Nam mình học hỏi theo á. Thì đó là 5 điều mà mình thích về Canada dưới góc nhìn của một du học sinh nha. Chứ mình không biết đối với những cái người lớn hơn thì người ta sẽ suy nghĩ về Canada như thế nào. Nhưng mà như mình, một du học sinh, một đứa mới có 10 mấy 20 tuổi, thì đây là những cái điều mà mình thích về Canada. Thì cảm ơn mọi người đã đón xem, và đừng quên là like, subscribe, cũng như là mọi người có câu hỏi gì thêm thì hãy comment ở dưới cái phần bình luận để cho mình có thể
kết nối với mọi người nhiều hơn, nói chuyện với mọi người nhiều hơn, và mình sẽ quay lại với những video lần sau. Bye bye.